Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh bột lọc nha. Cực kỳ đơn giản luôn, không cần hấp, không có gói mà cũng không có cần khuấy bột. Bánh cho ra cũng dai, cũng ngon, y chang như bánh truyền thống luôn. Dễ dàng, nó trong nè. Và trong cái bột của mình có pha thêm bột mì đó, cho nên là bánh của mình để nguội nó không có bị quá dai, không có bị cứng. Thì mình ăn nó có độ dai mềm nó mới ngon. Thì mời các bạn cùng vào bếp để thực hiện món bánh bột lọc này. Mình chuẩn bị 150g bột năng là tương đương 1 chén á. Nếu các bạn ăn nhiều hơn thì tăng lên. Và mình dùng tiếp là 20g bột mì hay là bột mì đa dụng là khoảng 1 muỗng canh vung hay là 2 muỗng canh lưng. Chút xíu muối cho bánh đậm đà hơn. Mình dùng 300ml nước nha, nước lọc bình thường thôi. Tiếp theo là mình có phần nhân thì mình có thịt ở đây là thịt ba rọi. Các bạn rửa cho thịt nó sạch nha, xong rồi cái mình lạng phần da bỏ đi, không có dùng phần da. Còn nếu các bạn thích thêm tôm thì dùng thêm tôm nha. Rồi bây giờ pha bột cho bột nó có thời gian nở nè. Mình cho hết bột năng, 2 muỗng canh lưng, bột mì đa dụng hay là bột mì ngang cũng được. Rồi mình cho vô luôn. Bột mì sẽ giúp cho vỏ bột nó có độ dai nhưng mà có độ mềm. Rồi khuấy đều một cái cho bột cũng như là muối nó hòa tan trước nha. Xong rồi bây giờ mình cho vào đây 300ml nước để khuấy cho bột nó tan. Với cách này thì bánh ngon mà không có cần phải nhồi bột, cũng không có cần phải khuấy bột ở trên bếp nữa. Khuấy cho bột nó hòa tan kỹ để cho nó nở ra. Thì làm bánh mà các bạn làm bột mà phải có thời gian nở thì bánh nó mới ngon, tại vì bột đó nó gói nó khô lắm. Rồi mình sẽ để từ 15 cho đến 30 phút nha. Tiếp theo thì mình đi cắt cái phần thịt, cắt ra những cái lát mỏng mỏng một chút nữa mình cho lên trên bánh. Còn nếu mà các bạn thích cho thêm tôm hay là tép thì mình lột vỏ sạch, xong rồi cái mình cũng để qua bên chút mình xào chung. Cắt thêm một ít hành lá cũng như là ngò rí nữa, một chút nữa cho vô trong phần thịt á, thì thịt nó sẽ thơm ngon hơn và nó có màu đẹp nữa. Mình cho vào 3 muỗng canh dầu ăn. Các bạn sẽ phi thơm 5 tép tỏi. Phi cho phần tỏi này nó vàng thơm lên. Khi tỏi nó vàng thơm đẹp rồi nè, mình sẽ múc ra một ít, chừa lại một ít cho hết phần thịt vô để xào. Cái phần tỏi mình múc ra một chút nữa mình dùng vô trong bột, xào cho thịt nó săn lên. Thì mình nêm vào đây là đường, hạt nêm và một ít dầu màu điều nữa cho phần thịt nó có màu đẹp. Cho vô nhân á, thì khi mà mình cho lên bánh nó sẽ đẹp hơn. Còn nếu không có thì các bạn bỏ qua cũng không sao. Và mình xào đều lên cho thịt này nó chín luôn nha. Xào một chút xíu nó chín thì mình cho hành và ngò vô, đảo sơ nữa rồi mình tắt bếp luôn. Quay trở lại bột, bây giờ các bạn khuấy đều nó lên. Rồi mình sẽ cho cái phần dầu tỏi hồi nãy nè, mình múc cho vô trong bột. Múc khoảng 1 muỗng canh thôi, vừa có tỏi vừa có dầu luôn. Phần tỏi còn lại một chút nữa mình cho lên cái mặt bánh. Khuấy đều nữa rồi mình cho vô chảo để làm bánh. Quét sơ một lớp dầu ăn. Các bạn sẽ múc bột vô. Cái chảo mình dùng là cái loại chảo lớn, thì tùy theo các bạn tại vì mình làm một chút nữa mình cũng cắt ra nhỏ nhỏ. Và tráng cái lớp nó hơi dày hơn so với mình làm bánh cuốn nha. Làm vậy thì cho cái mặt bánh nó khô nhanh á. Mình sẽ cho thịt lên trên mặt, rải đều nó ra. Mình chia đều ra cái một chút nữa úp cái bánh lại á, thì mình cắt ra cái miếng nào nó cũng có nhân ở trên. Cho đều ra thì nhìn cái màu nó cũng đẹp nữa. Rồi đậy nắp lại chờ 2 phút. Chờ từ 1 đến 2 phút, khi mà thấy cái bánh nó trong là nó chín này. Cái này cũng nhanh lắm các bạn, không có cần lâu. Mà nhớ là mình kiểm tra bánh nha, không thôi là bên dưới nó bị giòn á. Nó vừa chín trong là được Rồi sẽ lấy bánh ra. Bánh nó dai và nó dẻo. Cho tiếp cái bánh thứ hai lên.
Và các bạn để ở cái mức lửa thấp nhất nha, để em thôi là bánh nó chưa kịp chín mà bên dưới nó bị giòn á thì nó cũng không ngon. Và mình sẽ để thịt lên trên. Có tôm thì các bạn cũng để lên trên vậy nè, mình rải đều ra. Thích ăn nhân nhiều thì các bạn cho thịt nhiều, còn thích ăn bột nhiều thì các bạn để thịt ít thôi. Đậy nắp lại. Chờ chút xíu thì mình mở nắp ra, phần bột nó trong lại nè. Đậy nắp thì nó có hơi á, cái mặt bánh ở bên trên nó không có bị khô. Rồi mình sẽ lấy bánh ra nha, úp nó qua vậy nè, giống như là mình làm cái bánh xếp mà mình gói lá vậy đó, ở bên trong nó là nhân. Rồi lấy bánh ra, mình cho vào bên dĩa nè, làm được 2 cái rồi. Trong khi chờ cái bánh nó trên chảo nó chín thì mình sẽ đi cắt cái phần này. Làm bánh này cũng dễ các bạn, nhanh giống như mình làm bánh cuốn vậy đó. Chỉ với cái chảo thôi mình cũng có được món bánh bột lọc dai ngon, thơm phức luôn, màu sắc cũng đẹp nữa. Bánh bột lọc mà các bạn làm bột năng không thì cái bánh nó sẽ bị dai, để nguội nó sẽ bị cứng. Còn mình pha thêm chút xíu bột mì, bánh nó sẽ mềm mềm dai dai. Mình cắt ra nha, cắt ra những cái miếng nhỏ nhỏ vừa ăn vậy đó, vừa có nhân vừa có bột. Thì cái lượng bột này mình làm được 5 cái á. Cắt ra những cái miếng nhỏ nhỏ, cho thêm cái phần tỏi phi lên trên, hành lá, bột trong dai, có độ dày dày vậy nè, ăn nó mới ngon nha, các bạn đừng có đổ mỏng quá. Cuối cùng là mình chan thêm nước mắm chua ngọt lên. Có thể ăn thêm rau cho nó đừng có bị ngán. Rồi bây giờ mình sẽ thử. Xin mời các bạn cùng thưởng thức bánh bột lọc theo cách cấp tốc, nhanh gọn. Phần bột dai dai nè, giòn giòn và nó có cái độ dẻo dẻo. Nhân thì đậm đà, rất là thơm luôn. Cho thêm tỏi phi hoặc là hành phi lên trên á, các bạn ăn nó thơm lắm. Mình chan thêm nước mắm nữa, chua chua ngọt ngọt nè, ăn nó không có bị ngán. Hoặc là các bạn cho thêm rau thơm mình cắt nhỏ nhỏ lên trên. Và đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng với món bánh bột lọc đơn giản này. Đừng quên đăng ký kênh, like và chia sẻ những video của mình. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.